thôi. Cây này thì em vừa tháo ra này, cái tiếng motor nó có một tiếng em phải nghe kỹ ấy. Đó, đây là tiếng phải sửa. Thì đó là nguyên nhân khiến tiếng nghe nó đó, cái hồi. Không biết con này mình thay lâu chưa? Thật ra dùng em thấy vẫn dùng được. Đó, thì nó vẫn giữ chạy, vẫn có thể độ ổn định trong khoảng chấp nhận được. Nhưng có cái tiếng thì nó nghe nó hơi rè rè một tí. Đó, đây là tiếng là motor nhé. Thì cái này nó mới hơi bị rơ trục một tí. Nhưng mà nếu mà thay thì nó hơi phí. Nhưng mà nếu không thay thì nghe tiếng nó khó chịu. Chỉ thế thôi.